Một cơ thể cân đối này, một làn da mịn màng hay là một tâm trí khỏe mạnh thì không ngẫu nhiên mà có đâu các bạn. Chúng ta cần phải rèn luyện hàng ngày với những thói quen tốt. Bản thân mình thì cũng đang hướng đến một cái lối sống mà nó healthy hơn, nó lành mạnh hơn. Ngày hôm nay thì San muốn chia sẻ với các bạn những cái thói quen lành mạnh đã thay đổi bản thân mình trong suốt 2 năm vừa rồi. Điều đầu tiên đấy chính là thức dậy sớm. Mình biết là có một vài bạn thì cái công việc đòi hỏi chúng ta phải dậy sớm quen rồi. Tuy nhiên thì phần lớn nếu như chúng ta không phải dậy sớm thì chúng ta sẽ không dậy, mà chúng ta sẽ nằm cho đến lúc nào chúng ta phải dậy thì thôi. Mình thường thức dậy vào khoảng 5:30 đến 6 giờ sáng. Dậy sớm giúp mình tỉnh táo hơn, mình có thể làm được nhiều việc hơn, có nhiều thời gian hơn để vận động và để chuẩn bị cho một ngày mới. Có thể là thời gian đầu chúng ta chưa quen, nhưng mà tin mình đi, các bạn chỉ cần dậy sớm khoảng 30 phút này, sau đấy là 60 phút. Và cứ như vậy thì các bạn sẽ dậy sớm hơn hàng ngày. Và mình tin chắc là sẽ có rất là nhiều điều thú vị các bạn có thể làm vào buổi sáng để có thể giúp bản thân mình tràn đầy năng lượng hơn. Mỗi ngày cứ sau khi đánh răng là mình sẽ luôn uống một cốc nước đầy. Uống một cốc nước lọc vào buổi sáng giống như là chúng ta đang thanh lọc cơ thể vậy. Thói quen uống nước vào buổi sáng giúp chúng ta có thể loại bỏ độc tố ra khỏi máu, nên nó sẽ giữ cho cái làn da của chúng ta trông khỏe mạnh và rạng rỡ hơn rất là nhiều. Và đương nhiên một cô gái như mình bắt đầu bước qua tuổi 25 rồi, cực kỳ quan tâm đến làn da. Chỉ đơn giản là một cốc nước nhưng mà lại vừa có thể giúp thanh lọc cơ thể, giúp tái tạo da, tăng cường trao đổi chất và giúp làn da của chúng ta khỏe mạnh hơn. Và với mình thì một nguồn nước sạch cũng rất là quan trọng. Với những nguồn nước đã đi qua các ống nước cũ thì rất là dễ bị nhiễm độc bởi các chất hóa học độc hại và vi khuẩn nữa. Vậy nên San đã đầu tư một chiếc máy lọc nước. Kể từ khi mình sử dụng nguồn nước này thì mình cảm thấy cơ thể mình có sự khác biệt. Hiện tại thì San duy trì việc chạy bộ và tập yoga. Chạy bộ thì đơn giản rồi đúng không? Chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện ở bất cứ đâu. Chỉ đơn giản là thức dậy sớm, bước ra đường. Ánh nắng buổi sáng sớm lại cực kỳ tốt cho cơ thể nữa. Mình thấy sáng sớm là một cái khoảng thời gian cực kỳ phù hợp để chạy bộ luôn. San dành khoảng thời gian là 15 đến 20 phút để chạy bộ. Và đương nhiên mình sẽ đổ đầy sẵn nước ở nhà để mang theo. Để ở bất cứ đâu thì mình vẫn có thể có nước để uống. Chúng ta không thể nào bị động được đúng không? Cứ phải chuẩn bị sẵn cho mình một cái bình nước bên cạnh như vậy. Khát lúc nào thì sẽ uống lúc đấy. Đương nhiên là khi chúng ta tập như thế này, chúng ta không nên uống một lần một ngụm nước to, một cốc nước to đâu, mà chúng ta nên uống từng ngụm nhỏ một thôi. Tập luyện giúp mồ hôi thoát ra và như vậy thì cơ thể của bạn rất là cần cung cấp nước. Quá trình thoát nước và cung cấp nước như vậy thì nó sẽ giúp cơ thể của chúng ta được thanh lọc, loại bỏ rất là nhiều những cái độc tố. Theo cảm nhận của bản thân San ấy, khoảng thời gian mà mình tập luyện nhiều ấy thì cơ thể săn chắc và làn da nó hồng hào hơn rất là nhiều. Nên là nếu như mà hiện tại các bạn không hề tập luyện gì cả thì San nghĩ là chúng ta nên bắt đầu ngay bây giờ luôn. Thời gian gần đây thì San đang mê một bộ môn là yoga. Yoga thì mình cũng mới tập đây thôi. Do Covid nên là cũng phải nghỉ mất hơn tháng. Hiện tại với mình thì chỉ là một môn mới thôi. Nhưng mình xác định yoga mình sẽ tập suốt cả cuộc đời luôn. Trước hết đấy chính là nó thay đổi cái việc chúng ta thở. Phần lớn mọi người hay là chính bản thân mình cách đây vài năm đi, quen với cái thói quen thở rất là ngắn, thở cạn và chỉ thở ở cái phần ngực thôi. Nhưng thực ra chúng ta nên thở sâu hơn, hít thở thật là sâu xuống dưới bụng. Thở bụng giúp chống stress, cải thiện sức khỏe và đặc biệt là giúp hỗ trợ các bệnh lý về tim mạch. Và đặc biệt trong yoga cái việc hít thở rất là quan trọng. Mình học được rất là nhiều từ yoga. Đặc biệt khi tập yoga thì tâm trí lúc nào cũng sẽ nhẹ nhàng, thoải mái hơn. Thì đấy là những cái lý do mà mình quyết định là mình sẽ tập yoga về lâu về dài nữa. Nói một chút về thói quen ăn uống thì San áp dụng quy tắc 80-20. Đấy chính là 80% những món ăn từ thực vật và 20% món ăn từ động vật. Phần lớn chúng ta sẽ coi một bữa ăn chính là phải có thịt và rau chỉ là món phụ thôi. Nhưng mà thực ra việc mà chúng ta ăn quá nhiều thịt nó thực sự là không tốt cho cơ thể. Bản thân mình thì cũng sẽ có những ngày mà mình ăn chay là 100% từ thực vật. Nhưng mà nếu như nói hàng ngày thì mình sẽ duy trì 80 và 20. Phần thịt với mình nó chỉ là phần phụ thôi, mình có thể ăn hoặc không. Nhưng mà phần rau thì nhất định là phải có và ăn rất là nhiều rau. Chúng ta không thể nào ép bản thân mình ăn 100% chay nếu như mà cơ thể bạn chưa thích nghi với điều đấy. Nhưng chỉ cần chúng ta biết được rằng là những món ăn từ thực vật thì nó sẽ tốt hơn cho cơ thể của mình rất là nhiều. Bổ sung rau nhiều hơn trong những bữa ăn hàng ngày này, hay là cung cấp cho bản thân nhiều những loại hoa quả hơn.
Tập luyện và ăn uống rồi, tiếp theo là sẽ đến với một tâm trí khỏe mạnh. Một thói quen mà giúp mình có một tâm trí khỏe mạnh đấy chính là sự chia sẻ. Mình sẽ thường xuyên chia sẻ và tâm sự với những người trong gia đình hay là bạn bè mình. Thỉnh thoảng hỏi thăm họ xem là dạo này có chuyện gì không, có vui không, ngày hôm nay như thế nào. Chỉ đơn giản những câu hỏi như vậy thôi nhưng mà nó cũng khiến mình cảm thấy nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Một tâm trí khỏe mạnh thực sự rất là quan trọng. Nó lên dây cót cho bạn rất là nhiều để bạn cố gắng nhiều hơn ấy. Và nếu như mà bản thân bạn cảm thấy là mình không có ai bên cạnh cả thì hãy đọc sách. San cũng có một playlist về sách rồi. Các bạn hoàn toàn có thể tìm một cuốn sách trong đấy để có thể đọc. Nhưng mà dạo gần đây thì San muốn tìm hiểu nhiều hơn về sức khỏe ấy. Nên là San sẽ recommend cho các bạn một vài cuốn sách mà San đang đọc đây. Đầu tiên là cuốn Năng lượng sống từ thảo dược. Với mình ý, thảo dược cũng có công dụng rất là tốt trong việc chữa bệnh hay là giúp cho cái sức đề kháng của chúng ta tốt hơn. Cuốn thứ hai là cuốn Ung thư không phải là bệnh. Mình quan tâm đến ung thư tại vì đây là một bệnh mà chúng ta có thể nói là rất khó để chữa trị, thậm chí là không thể chữa trị, đúng không nào? Nên là mình cũng muốn tìm hiểu nhiều hơn. Bố mẹ của San bây giờ cũng bắt đầu tuổi già rồi nên là một phần mình cũng sẽ tìm hiểu nhiều hơn cho gia đình mình nữa. Và đương nhiên một thói quen cực kỳ tuyệt diệu cho tâm trí đấy chính là thiền. Mình thiền mỗi ngày khoảng từ 20 cho đến 30 phút. Có thể là thiền vào buổi sáng sớm hoặc sẽ thiền nằm trước khi đi ngủ. Khi mới bắt đầu thì đương nhiên việc thiền nó không hề đơn giản. Chúng ta phải buông bỏ hết tất cả mọi suy nghĩ, chỉ tập trung vào hơi thở. Thiền cũng giống như việc mà chúng ta dành thời gian cho bản thân mình vậy. Chỉ có một mình, thư giãn. Và mình tin chắc là sau 1 tháng thôi, các bạn sẽ thấy có những cái sự chuyển biến rất là rõ rệt trong việc các bạn có thể kiểm soát được cái căng thẳng hàng ngày. Và vừa rồi là một ngày sống healthy cùng San. Có thể thời gian đầu thì hơi khó khăn, như kiểu là việc dậy sớm chẳng hạn, đúng không? Nhưng mà mình nghĩ là theo thời gian, khi mà chúng ta rèn luyện dần dần thì chúng ta sẽ cảm thấy mọi thứ nó rất là dễ dàng, biến nó trở thành cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta luôn. Và gia đình mình bây giờ cũng có một thành viên mới để có thể cùng với San trong cái công cuộc hướng đến cuộc sống healthy hơn. Đấy chính là em Pupu. Vâng, mình đã đặt tên cho em máy lọc nước nhà mình, tên là Pupu. Và xin giới thiệu mọi người, đây là em Pupu nhà mình. Thực sự là nó đã giúp cho cuộc sống của mình trở nên tiện lợi hơn rất là nhiều. Gọi là Pupu tại vì đây là một em máy đến từ thương hiệu Purell. Mình lấy cái chữ cái đầu tiên để đặt tên cho em nó luôn là Pupu. Thực tế thì khi mà chúng ta đi tìm mua một chiếc máy lọc nước ấy, sẽ có rất là nhiều lựa chọn cho các bạn. Nhưng mà San chọn em này cũng là một trong số những thiết kế rất là mới đến từ Purell. Cái căn hộ mà San đang sống thì nó không lớn đâu, nó khá là bé, nó diện tích chỉ khoảng 60-70 mét vuông thôi. Phòng bếp thì được thiết kế theo dạng song song thế này để có thể tiết kiệm diện tích, vậy nên là mình cần phải lựa chọn cái máy nào mà nó thật là nhỏ gọn. Và em máy này thì cực kỳ là nhỏ gọn luôn, cái bề rộng của nó chỉ khoảng 11 cm thôi. Và em Pupu nhà mình ngoan lắm, không hề gây tiếng ồn luôn, mọi người thử nghe nhé. Chúng ta chỉ nghe tiếng nước thôi, sẽ không có một cái tiếng ồn nào gọi là của dòng điện chạy xẹt xẹt qua cả. Vì vậy nên lại thêm một điểm cộng cho em Pupu. Phần vòi và phần khay của em này thì cũng rất là dễ dàng vệ sinh. Chúng ta không cần phải lo lắng quá nhiều đến việc mà tồn đọng vi khuẩn. Các bạn có thể thấy đây, nó là dạng nam châm nhá, nó sẽ hút vào. Đó, thực sự rất là tiện và rất là hiện đại luôn. Điều đặc biệt hơn là Pupu nhà mình không chạy bằng điện các bạn nha. Nó sẽ có một cái hệ thống lõi lọc ở bên trong. Ở bên trong này có 3 cái lõi lọc và San hoàn toàn có thể tự mình thay lõi ngay tại nhà luôn. Máy lọc Purell có 3 lõi lọc với 6 bước lọc, quy trình đơn giản nhưng có khả năng lọc được tận 99,9 vi khuẩn có trong nước dù là nhỏ nhất. Khi nước được đưa vào máy chạy qua các lõi thì sẽ được lọc theo trình tự lõi 1, lõi 2 rồi đến lõi 3. Lõi số 1 thì có nhiệm vụ là lọc sỏi cát và các chất độc hữu cơ. Đến lõi số 2 thì nước sẽ được thanh lọc toàn bộ kim loại nặng, các loại virus và vi khuẩn. Và sau đấy thì đến lõi số 3. Ở bước này thì gần như nước đã tinh khiết rồi nhưng mà vẫn sẽ có thêm một lớp than gáo dừa nữa để chắc chắn rằng là nước đảm bảo sạch sẽ tinh khiết hơn. Ngoài ra còn giúp ổn định độ pH, giúp hấp thụ 100% chất hữu cơ. Thì đấy, sau 3 cửa ải như vậy thì đảm bảo là nước chúng ta đã đủ tinh khiết, sạch sẽ để có thể sử dụng hàng ngày được rồi. Chi phí để mang một em Pupu về nuôi là khoảng hơn 5 triệu. Mình nghĩ đấy cũng là một cái chi phí nó cũng hợp lý thôi. Và với 3 lõi thì chúng ta sẽ thay hàng năm. Lõi 2 và lõi 3 thì chúng ta chỉ cần thay 1 năm một lần. Nhưng mà lõi số 1 chúng ta sẽ thay khoảng 4 tháng một lần. Có nghĩa là 1 năm chúng ta sẽ thay 3 lần. Bản thân San nghĩ là nếu như mà chúng ta thực sự quan tâm đến sức khỏe thì việc mà đầu tư cho một nguồn nước sạch là điều nên làm. Và Purell cũng là một sản phẩm đáng tiền mà các bạn có thể tham khảo. Thì đấy, San muốn chia sẻ thêm một chút về em Pupu
khu thành viên mới của gia đình mình thôi. Mọi người có thể tham khảo ở phần link ở phía dưới mô tả để các bạn tìm hiểu nhiều hơn nếu như mà các bạn cũng đang có nhu cầu mua một em máy lọc nước như thế này. Và điều quan trọng nhất đấy chính là chúng ta phải tập trung vào cái sức khỏe của mình, những cái thói quen tốt hàng ngày nữa. Và đương nhiên là hãy uống nước thật là nhiều trong cái khoảng thời gian mùa hè này nhé. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video ngày hôm nay của Sun. Đừng quên like, share, ủng hộ Sun bằng cách nhấn nút đỏ và nút chuông nhé. Bye bye!